Xin chào các bạn, Ri đã quay trở lại rồi đây. Và đây là video mà các bạn yêu cầu nhiều nhất mỗi cuối tháng, đó chính là làm bullet journal cho tháng mới. Hôm nay thì mình sẽ làm cho tháng 3 nha. Và lần này Ri sẽ sử dụng những loại màu rất là cơ bản như là màu sáp nè, một cây bút gel và một cây bút brush đơn giản để các bạn có thể dễ làm theo nha. Đầu tiên thì mình sẽ làm trang cover của tháng. Ở đây Ri đã phát trước hình một cái lon và bây giờ chỉ cần lấy mực để là đi nét lại cái lon này thôi. Không biết tại sao lại chọn cái lon, nhưng mà Ri thấy cái lon dễ thương quá nên là có xem mẫu của một artist và vẽ theo cái lon của bạn đó, rất là xinh, kiểu mộc mộc á. Và lúc mà đi nét cái lon này thì Ri đi khá là đậm, tại vì cái này mà đi nhạt thì nhìn nó sẽ bị mảnh, nó không có khống chế được cái tổng thể của cái trang. Ok, bây giờ là phần sử dụng màu sáp nha. Ri sẽ dùng những cái màu sáp để vẽ các hình đám mây ở trong lon. Dạo này không biết sao hoa văn đám mây rất là nổi luôn á, và Ri cũng rất là thích phối những cái màu này với nhau, nên là cũng được tạo cảm hứng rất nhiều từ những cái mẫu ở trên Pinterest cũng như là Instagram. Nên lần này sẽ là làm đám mây, và đám mây thì mình không có tô hết ở dưới đáy lon mà mình chừa ra một tí xíu, kiểu chừa ra một cái phần viền trắng á, để có cảm giác như là mây nó trôi nổi ở trong cái lon. Ri rất là thích cái kiểu này, và hơi là màu sáp cũng khá là bám ở trên cái loại giấy này nè. Lúc mà mình sử dụng màu sáp ở trên giấy á, thì nó có một cái texture nhẹ nhẹ và mình tô có cảm giác nó đều hơn là mình tô bằng những loại màu khác. Thường á, Ri thấy màu mà tô được đều nhất chắc là màu wash hoặc là màu nước cũng khá đều, nhưng mà với những cái loại giấy sổ thông thường như vậy thì Ri nghĩ lên nó sẽ dễ bị thấm vào mặt sau lắm, thành ra xài màu sáp như vậy lại khá là ổn. Sau khi mà tô cái đám mây ở trong cái lon xong thì Ri sẽ vẽ những cái ngôi sao ở phía trên và phía dưới của cái lon. Vẽ 3 ngôi sao thôi cho nhìn nó kiểu đệm một chút nhưng mà vẫn không có bị rườm rà. Ở trong cái lon này thì Ri sẽ đề chữ tháng 3 vô cho nó cong cong và nó lấp trống cái phần bị trống ở trên cái lon này. Để hoàn thành cái trang cover này thì Ri sẽ cắt cái phần viền ở bên phải đi. Đó, nó trông sẽ như thế này sau khi mình hoàn thành nè. Bởi vì trang cover ở phía trên nó trống ở bên phải nên là ở phía dưới Ri sẽ phải có một cái phần nền để đệm thêm, gọi là tôn cái hoa văn đó lên. Đầu tiên là dán băng keo chặn màu, tại vì màu sáp tô thì dễ bị lem lắm. Sau đó sẽ bôi bớt những cái phần chì mà mình vẽ trước đó đi, bởi vì màu sáp lên thì nó cũng không quá đậm, nó không che được cái chì á, để chì vô thì nó xấu. Và Ri cảm thấy cái loại gôm bôi sạch nhất chính là cái loại gôm đất sét mà các bạn họa sĩ hay dùng. Cái loại Ri đang xài là của Holbein thì phải. Cái này khá là mắc, khoảng 40-50 nghìn gì đó, nhưng mà chỉ bứt ra một miếng để xài thôi và xài hoài luôn. Mình có thể lăn nó trên giấy á, nên là bôi cũng khá là nhanh. Và bây giờ mình sẽ dùng màu sáp để mình đi những cái đường viền cho đám mây trước ha. Và nếu mà các bạn để ý thì Ri sẽ không có vẽ đám mây này chồng liền lên trên đám mây kia, mà giữa mỗi đám mây mình sẽ chừa một cái khoảng trắng ra. Cái này Ri rút kinh nghiệm trong cái lúc mà tô cái lon ở phía trên á, để nó sát lại gần nhau thì khi tô màu nó dễ bị lem màu này qua màu kia nhìn xấu. Và việc mà chừa một cái phần trắng như vậy thực sự nó lại tôn những cái cụm màu khác nhau lên rất là hay. Tô màu sáp thì Ri thường là tô một cái lớp mỏng nhạt trước, sau đó thì Ri lại đổi cái chiều tô, Ri tô thêm một cái phần nữa ở một nửa trên để tạo thêm một cái phần ombre. Thì màu sáp á, Ri để ý là tùy theo cây màu khác nhau mà nó có cái độ gọi là bám giấy khác nhau. Chẳng hạn như cái màu vàng này rất là bám giấy luôn, nhưng mà cái màu hồng lại không bám giấy cho lắm. Nếu mà mình tô quá đậm thì nó sẽ xuất hiện hiện tượng là vệt vệt ở trên giấy, nên là lúc các bạn tô các bạn cũng nhớ là rất là để ý cái loại màu mà mình đang tô, xem là nó có bị xấu cái mảng tô của mình hay không á. Đó, tô xong nhìn nó sẽ như vậy đây. Thực ra nếu mà tô mây thì Ri mê là nhìn nó rõ ràng, đậm đà hơn và khá là hối hận khi mà mình tô bằng màu sáp. Nhưng mà nhìn kỹ thì nó cũng có texture, nó cũng nhạt nhạt, pastel nhìn xinh mà đúng không các bạn? Mình cứ tự an ủi như vậy đi. Ok, bây giờ lột băng keo ra nha. Đó, nhìn cũng rất nhiều này nọ đúng không? Bây giờ thì Ri sẽ đề những cái phần chữ, đó là mục tiêu nè, những cái sự kiện trong tháng cũng như là những cái ý tưởng của mình. Sau đó thì Ri sẽ tùy vào cái đám mây bên phải màu gì mà Ri sẽ tô một cái đường để highlight cho cái phần đầu mục đó. Thì các bạn chú ý là mình viết chữ lên trước, mình mới tô màu lên sau, tại vì màu sáp nó rất là bóng. Các bạn tô xong lên là các bạn không viết gì được lên nữa hết. Ok, trang thứ nhất và trang thứ hai vô nhìn xinh quá luôn nè. Bây giờ mình sẽ tới trang thứ 3. Ở chỗ này thì Ri tiếp tục chặn ở hai bên, sử dụng lại cái keo chặn hồi nãy á, và thêm một cái dải keo để chặn nữa. Và ở khúc giữa này Ri tiếp tục vẽ những cái hình đám mây.
tương tự như ở trang thứ hai thôi. Mình cứ chừa trắng một cái phần giữa và mình tô. Cái này cũng rất là xả stress luôn á các bạn, mà kiểu cái dạng màu quen thuộc với mình á, và cái dạng bút nữa nên tô rất là thích. Màu sáp Ri đang sử dụng là của Color Kit Thiên Long. Hôm bữa được tặng xong rồi Ri lấy ra xài hoài thôi, nên là các bạn đừng nghĩ là Ri quảng cáo gì nha, tại nhà không có màu khác á. Nhà các bạn có màu sáp gì thì các bạn xài màu sáp đó, không có sao hết. Tận dụng xài cho hết màu ở nhà là tốt nhất. Mà cũng không nhất thiết phải xài màu sáp đâu, nhà có Faber-Pen nè, hoặc là màu nước cũng được thì các bạn cũng có thể xài luôn nha. Rồi cái phần lột băng keo này ra rất là thích luôn nè, nhìn xinh ha các bạn. Bây giờ thì Ri sẽ vạch hai cái đường ở bên trái cũng như là bên phải của sổ. Lần này Ri sẽ không phân theo từng ngày ở trong tuần nữa, mà cái bảng này sẽ là dành cho cả một tháng, và mỗi một ô sẽ đại diện cho một tuần. Ri có planner nè thì Ri hay ghi vô planner cho nhanh, và Ri làm bullet journal một phần là để hướng dẫn cho các bạn, đồng thời là cũng kiểu thử thách khả năng sáng tạo của mình á, nên Ri không thường hay ghi vô trong này. Ri có từng nói chuyện với một vài bạn và xem bullet journal của các bạn thì các bạn hay kiểu có ngày thì nhớ để ghi và có ngày thì quên, nên là nhìn cái tổng thể tuần nó sẽ không có đều, có những ngày lọt chọt trong hôi trong mắt nên là cách ghi này nó sẽ giúp cho các bạn là không có bị trống nữa, cứ dồn hết task vào trong một cái ô tuần lớn thôi. Task nào làm xong thì mình tích, còn task nào chưa làm xong thì nhìn vô cũng biết liền, không cần phải dời cái task đó xuống cho ngày tiếp theo. Ở phía dưới này thì các bạn có thể ghi chú nè, hoặc là có những cái task mà ở trên ghi không đủ các bạn có thể ghi xuống phía dưới. Ri thì ở đây quyết định là trang trí một cái ô này Ri vẽ với chủ đích là nhìn cho nó giống một cái cửa sổ ở trong máy tính á, và ở giữa sẽ là một cái nút để chữ là ok, thì ở trên nó sẽ là một cái câu kiểu mình có xinh đẹp mỗi ngày hay không, mình có awesome mỗi ngày hay không, và ở dưới mình sẽ bấm ok. Đó, ý tưởng ban đầu nó là như vậy, thì các bạn thích câu nào thì các bạn cứ ghi vô thôi. Ở bên phải này sẽ là để dành cho monthly review. Rồi bây giờ xem lại trang sổ đám mây thơ mộng của mình nha. Kiểu mà cái trang cover cắt đôi để show cái phần trang thứ hai ở bên dưới như vậy thì rất phù hợp cho những bạn làm biếng, bởi vì trang trí một lần mà được hai bên đều nhìn thấy á. Đó, tiếp theo thì nó cũng rất là đồng bộ về tông màu cũng như là họa tiết mây nè. Ri thấy cái này rất là dễ làm luôn, nên là các bạn hãy thử làm và tag Ri ở trên Instagram nha. Và nhớ subscribe kênh của Ri để xem thêm nhiều video nữa ha. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Bye bye, love you.